Get Go xin chào tất cả các bạn quay trở lại kênh YouTube của Đạt Get Go. Video này và cũng như là những video tiếp theo thì Đạt sẽ review về chuyến du lịch tại Đài Loan 5 ngày 4 đêm. Các bạn cũng thấy đấy, vì chuyến du lịch khá lâu nên gia đình mình chuẩn bị rất là nhiều đồ đạc. Lần này thì gia đình mình đi du lịch theo tour nên là phải đến sân bay khá sớm để tập hợp lại với đoàn và có những cái dặn dò trước khi mình làm thủ tục check-in. Vì có những cái quy định riêng về những cái nước sở tại khi mình đặt chân đến. Và đây là những thông tin cần thiết khi đi du lịch tại Đài Loan nhé các bạn. Các bạn nhớ tuyệt đối là không được mang theo các loại trái cây tươi, thịt cá ướp, thịt khô, hạt khi nhập cảnh vào Đài Loan nha. Vì đó là quy định của nước bạn. Cuối cùng thì gia đình mình cũng làm thủ tục check-in xong. Và hiện tại chỉ còn tinh thần náo nức để chờ đợi chuyến du lịch 5 ngày 4 đêm tại Đài Loan. Vlog nè không gì mà a không quay lên YouTube toàn thấy con a. Ken nào quay qua Ken. Và mời các bạn trải nghiệm chuyến bay cùng Đạt nhé. Quý khách, chào mừng quý khách đến sân bay quốc tế Đào Viên, Đài Bắc. Sau khi ổn định chuyến bay thì bé Ken nhà mình lúc nào cũng tìm những cái cuốn sách để đọc những hướng dẫn cần thiết trên chuyến bay. Ken nhìn qua. Khi ổn định chuyến bay thì tiếp viên hàng không sẽ phát cho bạn một tờ khăn ướt và được ăn trắng miệng bằng một bịch hạt gan. Hạt gan này thì vừa đủ cho một người ăn. Trong bịch hạt gan này thì nó sẽ có đậu phộng da cá và đậu Hà Lan nha. Thì cảm giác mình ăn cũng khá là vừa miệng nha các bạn. Nếu bạn cảm thấy lạnh thì mình có thể mượn mình ở đây được luôn nha. Vì chuyến bay gần 4 tiếng nên mình cũng sẽ được phục vụ một món ăn trên chuyến bay. Chuyến bay mình đi thì có hai sự lựa chọn, đó là mì gà và cơm cá. Kèm theo đó là mình sẽ được một ổ bánh mì và món ăn tráng miệng là món chè nha các bạn. Và đây là món mì gà của mình, nhìn cũng khá là hấp dẫn đúng không các bạn? Món ăn ở trên chuyến bay chuẩn bị khá là chu đáo và sạch sẽ. Người ngồi cạnh mình thì lựa chọn món cơm cá, nhìn cũng rất là ngon đúng không các bạn? Sau khi ăn xong thì mình chuyển qua ăn tráng miệng. Thì ở đây là món chè nha. Thì chè cũng rất là ngon các bạn à. Tiếp đó thì Đạt lựa chọn thêm một ly cà phê. Một phần là để giải khát, còn một phần là để review cho các bạn. Vì Đạt hay uống cà phê sữa nhưng mà lại không có sữa ở đây, mà chỉ có bột kem thôi nha các bạn. Thôi thì mình cứ pha tạm vậy. Và đây là thành quả sau khi pha chế xong của mình. Với cảm giác uống một ly cà phê nóng và ngắm trời mây thì cũng khá là thú vị đó các bạn. Lựa chọn tiếp theo của Đạt là một ly trà nóng. Thường ngày thì Đạt rất ít đi nhà vệ sinh trên máy bay
Nhưng hôm nay á, thì thôi Đạt sẽ review sơ về nhà vệ sinh trên máy bay cho các bạn nhé. Sau một chuyến bay dài thì cuối cùng gia đình mình cũng đã đến được Đài Loan rồi. Thì không khí hiện tại ở đây tầm 5 đến 6 độ, cũng rất là lạnh nha các bạn. Nên gia đình mình đã lấy đồ lạnh ra để mặc vào, sợ sẽ bị cảm lạnh vì không hợp thời tiết. Chuyến bay từ Hồ Chí Minh đến sân bay Đầu Viên thuộc Đài Bắc. Vì trong thời gian nhập cảnh nó không cho quay phim nên Đạt không thể nào quay hình ảnh cho các bạn xem được. Khi vừa nhập cảnh vào thì quy định mỗi người phải cầm một hộp kit test nha các bạn. Và tiếp đó khi vào khu kiểm soát an ninh thì ở đây có cả là chó nghiệp vụ nữa nghe các bạn. Thì chó nghiệp vụ ở đây sẽ có thể kiểm tra các bạn có đem theo đồ ăn hoặc là đem theo đồ gây mùi thì mức phạt cũng rất là nặng nha. Tiếp theo đó mình sẽ đến trạm kiểm soát thông tin. Ở đây sẽ kiểm tra bằng khuôn mặt và dấu vân tay của các bạn nha. Sau khi hoàn thành hết tất cả các bước thì Đài Loan sẽ sẵn sàng đón chào bạn. Bắt đầu cuộc hành trình 5 ngày 4 đêm tại Đài Loan cùng Đạt Let's Go nhé. Và chiếc xe này cũng là phương tiện di chuyển chính của đoàn trong suốt thời gian đoàn ở Đài Loan. Vì sân bay cách khách sạn khá xa nên đoàn được sắp xếp ăn tối trước khi về check-in tại khách sạn. Và đoàn được sắp xếp tại một nhà hàng mang đậm phong cách truyền thống tại Đài Loan. Những món ăn ở đây được hướng dẫn viên giới thiệu đều là những món truyền thống tại Đài Loan. Khẩu vị và cách nêm nếm thì cũng không khác Việt Nam mình cho lắm nên cũng khá là dễ ăn. Ăn hết cái món này của con. Quay. Đồ ăn ở đây thường sẽ được làm thành 8 món, bao gồm cá, thịt, đậu hũ và rau cải xào. Và ở đây có một món xôi rất là ngon nha các bạn. Và một bàn ăn sẽ sắp xếp tầm 8 người thôi. Một bàn ăn rất là nhiều đồ ăn nhưng chỉ có 8 người, thường gia đình mình sẽ không ăn hết được. Sau khi ăn xong thì đoàn mình tiếp tục di chuyển. Không lạnh lắm mà. Thời tiết bên ngoài hiện tại rất lạnh mà còn có gió lớn nữa. Hả? Thì giúp bảo vệ cái này cho nó đảm bảo sức khỏe của gia đình bạn lên hết. Thì ở trên Đài Bắc mình ăn xong rồi từ từ về đến khu vực Cao Hùng thì cái ở Đài Loan cái ẩm thực nó cũng sẽ khác nhau và thay đổi dần như vậy. Về Cao Hùng thì có thể là đậm đà hơn một tí, ăn giống trong Việt Nam của mình. Hiện nay mình đi Đài Bắc mình cũng giống như là ở trong nước mình đi du lịch ra ngoài phía Bắc. Khi bạn đến Đài Loan du lịch, đa phần mình chỉ đi trên đường cao tốc thôi nha. Vì hệ thống đường cao tốc tại Đài Loan được trải dài xuyên suốt trên khắp đất nước. Và theo Đạt cảm nhận thì đường cao tốc ở đây chạy xe rất là mượt mà. Tạo cho mình một cảm giác an toàn khi ngồi trên xe, khi xe chạy cũng khá là nhanh. Và mời tất cả các bạn cùng ngắm nhìn Đài Bắc về đêm cùng Đạt Let's Go nhé.
Và cuối cùng thì mình cũng đã vào trung tâm của Đài Bắc. Cái điều mà mình cảm nhận đầu tiên á, khi ngồi trên xe á, thì mình cảm thấy đường xá ở đây rất là sạch sẽ. Và có rất là nhiều xe hai bánh đậu ở ngoài, nhưng đậu rất là ngay thẳng. Và điểm dừng chân của gia đình mình đó là chợ đêm xi men Đinh, Tây Môn Đinh. Vì đoàn cũng không có nhiều thời gian nên chỉ tạm dừng chân ở đây 45 phút thôi. Nên gia đình mình cũng tranh thủ vào đây ăn uống và check in thôi nào. Điều mà Đạt lựa chọn đầu tiên ở đây á, là món trà sữa và món đậu hũ thúi. Nên bằng mọi giá Đạt phải tìm cho bằng được. Thời điểm á, gia đình Đạt đi du lịch á, thì giá tiền tệ tại Đài Loan là 1.000 tiền Đài bằng 780.000 tiền Việt Nam đồng nha. Nhìn quá ơi. Đã cảm nhận được một không khí ở đây rất là náo nhiệt, rất là sôi động. Đi Đài Loan rồi. Bỏ nó đi Đài Loan rồi. Hay là đi từ dưới lên. Đi từ dưới. Chợ đêm này được giới thiệu là một trong những chợ đêm lớn nhất ở Đài Bắc. Đạt cũng cảm nhận là ở đây bán rất là nhiều đồ ăn, rất là nhiều món trà sữa. Không biết lựa chọn món nào để ăn uống nữa đây. Làm đậu thúi xong quay về, làm đi trà sữa. Thích sảy. Thử thử chỗ nào thúi gùm là biết rồi đó. Mi vàng khè luôn, nổi quá Mi ơi. Tofu, tofu. Theo Đạt cảm nhận á, thì đa phần những người bán hàng ở đây á, đều sẽ không biết tiếng Anh nha các bạn. Nên á, chủ yếu mình sẽ là ra dấu để mua hàng thôi. Ngày đầu tiên á, thì gia đình Đạt cũng đã đạt được thành công. Đó là uống trà sữa và ăn đậu hũ thúi. Và một cái phát hiện khác nữa là xúc xích ở đây cực kỳ ngon các bạn à. Và đây cũng là một số hình ảnh hí hởm về gia đình mình. Và Đạt xin kết thúc video ngày đầu tiên tại Đài Loan và hẹn các bạn ở video ngày thứ hai ở Đài Loan nhé.